Xin chào các bạn nhé. Dưới đây là 6 âm hình đệm của ballad mà chúng ta có thể áp dụng được nhịp 24 và 44 nhá. Chúng ta có thể chia nhịp và tách nhịp được nhá. Và ngoài ra các bạn hãy tập 15 phút guitar mỗi ngày để guitar của chúng ta hiệu quả nhé. Đấy, thì chúng ta hãy tập đi. Từ âm hình 1 tới âm hình 6 âm hình cực kỳ phổ biến để trong điệu hát guitar chúng ta có thể phát triển được và hiệu quả.